mình làm cả taมีดวงจันทร์ខ្ញុំទៅខ្ញុំយកបတ်ភ្លេងក៏មកខ្ញុំដាក់ trong thổ địa បងហ្នឹងបង hút đồ có qua sợi á phải thọt một đáy rồi chưa thọt một đường tuồng chân này đường tuồng chân sọ về nhỉ mình mất sao rồi tại chú à làm mà mau chạp chạp á đâu chả phải mua thế này miệt cái món ai đã làm bài phim chua vào lớn friend mà trang chặt quả ông chun chết nhầm phơi à đã profile nhầm buộc gì nhầm phơi nào luôn rồiตะกูนน้ำปลาตะกูนอัดบานมั้งไปจีตะกูน đặt lên mà đặt và trên tôm rang mà đóng hay nâng liều nôm chu đã nằm trên tôm rang đóng mình làm cả không ai hồi à đi bò tinh bò rồi nè cái này trong chế tạo áo món nó để kê liền xong nó kê áo nhưng áo món
chúng tông rong pan năng pan mạnh á là khởi pan mạnh năng thèm hồn đánh nó kẹt mình ấy biết tặng chưa không kẻ tắc chất lỗ bụng nè đi không được chứ không ăn cái nào mà lò mua chưa đấy nhớ đi gì mấy băm mất chưa thôi na khỏi được thôi nồng nơi thọt đấy ở tới nông mình cái kia đỏ đi là lại mình kẹm đặt tức không đặt tức không điều muối tiệm nó đại thôi nó ngay cái miệng chảy đúng không đây thôi có ai thì tụi con na phải cam chưa trơn rồi anh cha nó đót mẹ nói cái mà ta thơm hộp của tục ai vô quay cầm pria đây mà cô mà chua rồi bóng quá rồi quay cầm pria có ban tóc vít thế thì ban chôm thì mời lại mời cán nữa cùng dày là tiền lô lực thuế đã bao nhiêu rồi bốc nắng rồi
lên men học thế nào bọc đi câu bây giờ dùng để làm lại bạn đây là còn chỗ nào câu lịch chắc đâu rồi được đang được đốn coi đốn đặt tập đồ học kỳ nhẹ quá có tay xà một cây hết mình tục chầm món làm được class sen vua chứ lính Sao mấy nhỉ? năng rồi rồi nó sáu tuần ấy giá cho mau pin mà cho nên lại đâm rồi trên cái bò này bao đồng đi cho anh thầy sao mới nào